Trước khi kết hôn, chồng tôi mua cho bố mẹ tôi một căn nhà dưỡng lão. Bố mẹ nói rõ ràng sẽ tặng căn nhà này cho anh trai và chị dâu. Tôi và chồng đều không có ý kiến gì, nhưng anh trai và chị dâu vẫn không thỏa mãn. Trong ngày cưới của tôi, họ nằm trước xe hoa đòi thêm tiền sinh lễ. Nuôi cô lớn không dễ đâu, phải bắt chồng cô đưa thêm 188.000 nữa. Làm gì có chuyện chỉ đưa 11.000 chứ? Chị dâu gào lên. Hoặc là đưa thêm 188.000. Hoặc là cán qua người tôi và anh cô. Chọn đi một trong hai. Tôi tức đến run cả người, nhưng lại có chút hào hứng. Điều kiện này vừa khéo kích hoạt hệ thống lựa chọn thần kỳ của tôi. Lựa chọn 1, cán qua người họ. Phần thưởng 10 tỷ cùng với bộ áo thật tâm. Áo nghe lời và áo xui xẻo. Lựa chọn 2, bảo chồng tôi đưa thêm 188.000. Phần thưởng, làm nữ tạp dịch suốt 30 năm. Nghe tiếng thông báo từ hệ thống, tôi lao tới ghế lái mạnh chân nhấn ga. Phải đưa thêm 188.000. Nếu không thì cô dâu không lên xe. Chị dâu hét lớn chặn trước đầu xe hoa. Tôi đứng sau lưng chồng mình Lục Hạo. Nghe chị dâu nói vậy, lông mày tôi khẽ nhíu lại. Lúc này khuôn mặt Lục Hạo miễn cưỡng nở một nụ cười. Đưa cho chị dâu một phong bì đỏ. Chị dâu nhận phong bì nhét vào trong áo. Rồi lại trừng mắt nhìn tôi và Lục Hạo. Phải đưa thêm 188.000 nữa. Đúng, nhất định phải đưa thêm 188.000. Nếu không thì đừng mong cưới em gái chúng tôi. Lúc này anh trai tôi Vương Diệu Tổ cũng bước tới. Phải đưa thêm 188.000 nữa. Đưa có 11.000 sinh lễ mà cũng thấy đủ à? Đây là coi thường con cái nhà họ Vương chúng tôi sao? Không chỉ Vương Diệu Tổ và chị dâu, mà họ hàng bên tôi cũng lần lượt nhảy vào chỉ trích Lục Hạo. Nói rằng Lục Hạo thật bỉ ổi. Thậm chí có người còn đá một cú vào bụng anh ấy. Lục Hạo đau đến toát mồ hôi lạnh, nhưng vẫn nghiến răng chịu đựng cố gắng nở nụ cười. Vương Diệu Tổ, anh làm gì vậy? Làm gì à? Vương Diệu Tổ chỉ tay vào tôi mắng. Vương Tiểu Manh, cô có phải là quá hèn hạ không? 11.000 sinh lễ mà cũng gả đi được, cô làm mất mặt nhà chúng ta. Tôi chưa bao giờ thấy người phụ nữ nào hèn hạ như cô. Bên này sinh lễ ít nhất phải 300.000. Hắn chỉ đưa 11.000 mà muốn cưới cô, rõ ràng là không coi cô ra gì. Vậy mà cô còn hèn hạ bám theo hắn, mất mặt quá đi. Với tư cách là chị dâu, tôi phải dạy dỗ cô. Chị dâu chỉ tay vào mặt tôi, mắng mỏ rồi giơ tay tát tôi một cái. Đừng đánh Tiểu Miêu. Tôi vừa lấy tiền ra thì Lục Hạo thấy tôi bị đánh. Anh ấy lập tức chắn trước mặt tôi. Tôi sẽ bảo người mang tiền đến ngay. Như vậy mới phải. Mặt anh trai và chị dâu tôi lộ vẻ hài lòng. Lục Hạo cầm điện thoại chuẩn bị gọi người mang tiền tới. Nhưng tôi lập tức giật lấy điện thoại. Tiểu Manh, em làm gì vậy? Tôi nhìn Lục Hạo một cái, anh lùi lại đi. Chuyện hôm nay để em xử lý. Thấy tôi đầy sát khí. Lục Hạo đành ngoan ngoãn cầm điện thoại lùi lại. Tôi ngẩng đầu nhìn anh trai Vương Diệu Tổ và chị dâu. Tôi nói cho các người biết, tiền sinh lễ đã đưa rồi, không có thêm một xu nào nữa. Nghe vậy, Phương Diệu Tổ tức giận chỉ tay vào tôi mắng. Mày điên rồi à? Cái thứ vô dụng mất giá này. Sao mày dám nói những lời như vậy? Mày bị điên rồi sao? Chị dâu cũng tức giận mắng tôi thậm tệ. Tôi lạnh giọng đáp, muốn thêm sinh lễ cũng được. Nhưng căn nhà đứng tên các người phải bán đi. Tiền giao cho chồng tôi, và một nửa số tiền đóng bảo hiểm hưu trí cho bố mẹ cũng phải đưa đây. Vài ngày trước khi bàn về chuyện kết hôn, chồng tôi Lục Hạo thấy bố mẹ tôi rất vất vả. Vì vậy anh ấy chủ động đề nghị mua cho bố mẹ tôi một căn nhà dưỡng lão. Căn nhà này nằm ở trung tâm thành phố, thuộc khu Đại Tứ Thị. Được sửa sang với giá 1,5 triệu tệ, có thể dọn vào ở ngay. Tuy nhiên bố mẹ tôi khăng khăng muốn tặng căn nhà này cho anh trai và chị dâu tôi. Tôi không đồng ý chuyện này, nhưng Lục Hạo khuyên tôi không nên tính toán quá nhiều. Dù sao bố mẹ cũng đã sinh ra tôi. Thế là căn nhà được chuyển tên sang anh trai và chị dâu tôi. Không chỉ có vậy, bố mẹ còn yêu cầu Lục Hạo đóng tiền lương hưu cho họ. Vì họ đã ra riêng cần có lương hưu để duy trì cuộc sống. Tôi lập tức phản đối việc này. Theo chính sách ở quê tôi, phải đóng bù một lần trong 20 năm mới nhận được tiền hưu trí. Mỗi người cần đóng bù 200.000 tệ. Hai người thì phải 400.000 tệ. Đó còn là mức đóng thấp nhất. Anh trai và chị dâu tôi nhân cơ hội này đề xuất đóng ở mức cao hơn, tổng cộng lên tới 1 triệu tệ. Lục Hạo không nói hai lời, đã đóng toàn bộ số tiền lương hưu cho bố mẹ. Tất cả đều ở mức cao nhất. Thêm cả quà cáp cho bố mẹ và anh chị dâu. Trong mấy ngày qua, Lục Hạo đã bỏ ra tổng cộng 3,1 triệu tệ cho gia đình này.
Vì vậy tôi và Lục Hạo quyết định tiền sinh lễ chỉ định mức 11.000, hàm ý một đời một kiếp. Bố mẹ tuy hơi không hài lòng, nhưng cuối cùng cũng miễn cưỡng đồng ý. Tất nhiên, họ cũng đặt điều kiện của hồi môn chỉ có 8 cái chăn. Nghe những lời đó tôi cảm thấy vô cùng thất vọng. Thực tế nhà vẫn còn vài trăm nghìn tiền tiết kiệm, nhưng bố mẹ chỉ đưa của hồi môn là vài cái chăn. Thế nhưng Lục Hạo lại an ủi tôi rằng không cần bận tâm được mất, hôn sự cứ thế được định đoạt. Nhưng không ngờ anh trai và chị dâu lại gây chuyện. Ngay lúc tôi lên xe hoa, anh trai tôi Vương Diệu Tổ nghe tôi nhắc đến chuyện căn nhà thì nổi giận. Nhà đó là của bố mẹ, chỉ là tạm đứng tên vợ chồng anh thôi. Chuyện lương hưu là trách nhiệm của em. Gia đình này đã cho em cuộc sống. Dù em có mua 10 căn nhà cho bố mẹ, cũng không thể báo đáp hết công dưỡng dục của họ. Tiền đóng lương hưu thì được bao nhiêu? Em đúng là không biết xấu hổ mà còn dám nhắc đến chuyện này. Nghe những lời của anh trai và chị dâu, tôi thật sự muốn đạp ga lao thẳng qua. Căn nhà vốn là Lục Hạo mua để bố mẹ dưỡng lao, nhưng thực tế lại bị họ chiếm dụng. Tiền lương hưu cũng không nên để mình Lục Hạo lo. Ít nhất anh trai tôi cũng nên góp một phần. Còn nói về công dưỡng dục, đúng là bố mẹ đã sinh ra tôi, nhưng tôi chưa từng được đối xử công bằng. Quần áo tôi mặc đều là đồ cũ của người khác. Chưa bao giờ tôi có một bộ quần áo mới. Trong khi bố mẹ thường xuyên mua đồ mới cho anh trai Vương Diệu Tổ. Nói là con trai là bộ mặt của gia đình. Nhà họ Vương nhất định phải giữ thể diện này. Mỗi lần ăn cơm, anh trai Vương Diệu Tổ được chia 7 phần thịt. Bố mẹ chỉ ăn phần canh còn thừa, tôi thì phải đợi đến cuối, nói rằng con gái ăn thịt sẽ béo. Ảnh hưởng đến nhan sắc, cứ như vậy cho đến năm tôi tốt nghiệp cấp 2, đạt 740 trở thành thủ khoa kỳ thi tuyển sinh. Tôi được nhận vào lớp chuyên của trường trọng điểm. Giáo viên chủ nhiệm nói rằng 3 năm sau tôi chắc chắn đỗ Thanh Hoa hoặc Bắc Đại. Khoảnh khắc đó, đầu tôi tràn ngập những mơ mộng tươi đẹp. Tôi tưởng tượng 3 năm sau mình sẽ ghi danh bảng vàng. Tưởng tượng mình sẽ tản bộ bên bờ Minh Hồ. Học giỏi đến đâu thì có ích gì. Lúc đó tôi mới hiểu ra, dù tôi có cố gắng đến đâu cũng vô ích. Lòng tham của con người là vô đấy. Anh trai và chị dâu tôi sẽ không bao giờ hài lòng với sự hy sinh của tôi. Thôi vậy, cùng lắm là không cần hôn sự này. Tôi nhất định phải lấy Lục Hạo. Tôi nói cho cô biết, hôm nay cô đừng mơ lên được xe hoa. Dù cô có lên xe cũng chẳng đi đâu được. Vương Diệu Tổ thấy tôi không làm gì được hắn, lập tức càng trở nên ngang ngược. Trừ khi cô lái xe đè qua người chúng tôi. Chị dâu tôi tiến thẳng đến trước xe hoa, rồi nằm lăn ra đất. Anh tôi thấy chị dâu nằm trước xe hoa, cũng nằm xuống cạnh bánh xe. Họ hàng bên nhà chồng chỉ trỏ bàn tán, nhìn với ánh mắt vừa thương hại vừa chế giễu. Cứ như một nói anh cưới phải hố không đáy rồi. Đời anh coi như xong. Lục Hạo nhíu chặt mày, nhìn tôi một cái cuối cùng cũng dịu mặt lại. Rút điện thoại ra, mở tài khoản ngân hàng định chuyển tiền. Tôi định ngăn Lục Hạo lại, thì trong đầu vang lên một giọng nói máy móc. Phát hiện ký chủ gặp lựa chọn quan trọng trong đời. Có thể kích hoạt hệ thống lựa chọn thần cấp. Lựa chọn 1, trực tiếp cán qua họ. Phần thưởng 100 tỷ tiền mặt và bộ trang phục thật nghe lời. Lựa chọn 2, để chồng nộp đủ 188.000 tiền sinh lễ. Phần thưởng trở thành nữ tạp dịch. Nghe thấy giọng nói máy móc này, tôi ngẩn người, là người viết tiểu thuyết mạng. Tôi đương nhiên hiểu ý nghĩa của mấy lời đó. Thậm chí nghi có ai cố tình chơi khăm mình, nhưng nhìn xung quanh lại chẳng thấy gì khác lạ. Điều kỳ quái hơn nữa là trước mặt tôi xuất hiện dòng chữ vàng. Xin ký chủ nhanh chóng đưa ra lựa chọn. Nếu không hệ thống sẽ đóng sau 30 giây. Tiểu Mao, có chuyện gì vậy? Anh có thấy dòng chữ vàng trước mặt em không? Tôi ghé sát Lục Hạo thì thầm hỏi. Lục Hạo lắc đầu. Chuyển sinh lễ đi, tôi cho qua ngay. Em gái tôi cũng vì tốt cho cô thôi. Đòi sinh lễ nhiều thì bên kia cô mới có tiếng nói. Tôi không thèm để ý Vương Diệu Tổ và chị dâu. Quay người nhìn bố mẹ đứng ở cửa. Bố mẹ con xin hai người dẫn anh trai và chị dâu đi đi. Xem như con cầu xin hai người vì tình thân. Tôi vẫn muốn cho họ một cơ hội. Khi nói đến đây, tôi quỳ xuống trước mặt bố mẹ dập đầu lại. Tiểu Manh, anh trai và chị dâu con nói đúng. Sính lễ nào có ai chỉ lấy 11.000. Lấy sính lễ ít. Bên nhà chồng không coi trọng con đâu, nên con phải lấy thêm 188.000.
Tiểu Manh, anh trai và chị dâu con là vì muốn tốt cho con thôi. Họ có tiền thì con mới có chỗ dựa. Có chỗ dựa rồi con mới không bị nhà chồng bắt nạt. Hư, đừng mong bố mẹ đứng về phía con. Anh trai tôi hừ lạnh một tiếng, 188.000. Dù thiếu một chút cũng không được. Chị dâu lộ rõ vẻ đắc ý. Tiểu Mông, chị dâu làm vậy cũng là vì tốt cho em thôi. Em đừng trách chị nhé, nhìn khuôn mặt xấu xa của gia đình này. Có lẽ với tôi, hệ thống là thật hay giả không còn quan trọng nữa. Chỉ cần lao thẳng tới tiêu diệt gia đình ghê tởm này mới hả giận. Tôi đã cống hiến nhiều như thế cho gia đình này. Tại sao vẫn không chịu buông tha tôi? Tại sao vẫn tiếp tục hút máu tôi? Có những con ma cà rồng này tồn tại. Cả đời này hôn nhân của tôi chắc chắn sẽ bất hạnh. Lục Hạo có thể chịu đựng nhà mẹ đẻ tôi. 1 lần, 2 lần, 3 lần. Dù Lục Hạo có chịu đựng được, nhưng tôi có mặt mũi để anh ấy chịu đựng không? Có mặt mũi để kéo anh ấy xuống không? Tôi liếc nhìn Lục Hạo mang theo sự áy náy. Chồng à. Xin lỗi anh, tôi không xứng với anh, chồng à. Lục Hạo khẽ nhíu mày, vừa định nói gì thì bị tôi đẩy mạnh. Ngã nhào xuống đất. Tôi nhanh chóng lao lên ghế lái của xe cưới với tốc độ chớp nhoáng. Kết quả các bạn chắc đoán được rồi đấy.